萧炎出手教训了出言不逊的药天，随后带领妖火净化龙魂珠空间，冤魂得以解脱，以自爆手段进行攻击。萧炎一行，龙皇之威震慑万众，令人屏息。Thời gian trôi qua, không lâu sau, Tiêu Viêm và Dược Lão đã từ trong thông đạo đi ra, chậm rãi tiến về phía trước. Hai người bất ngờ bị một đám thủ vệ ngăn lại quát. Trọng địa của dược tộc, người ngoài không được tự tiện xông vào. Người là người phương nào? Đáp lại, Tiêu Viêm liếc mắt, bàn chân nhẹ nhàng dậm mạnh về phía trước, khí tức liền khiến đám người kia khiếp vía. Tiếp theo, Tiêu Viêm vung tay lấy ra thư mời, thanh âm vang lên quát: Thiên phủ liên minh, gia sư Dược Trần được mời tới tham gia dược điển. Thấy vậy, đám thủ vệ vội vàng cung kính đáp: Xin mời hai vị, sau khi tiến vào sẽ có người tiếp đón. Thấy thế, Tiêu Viêm cùng Dược Lão lạnh lùng bước vào. Vừa bước qua cửa không gian, một cảnh tượng náo nhiệt liền hiện ra. Tuy nhiên, chỉ mấy giây sau, một thanh âm đã vang lên nói: Ta đang tự hỏi là ai mà không biết quy củ như vậy, hóa ra là hai người các ngươi. Tiêu Viêm nghe vậy thì khẽ nhếch lên một nụ cười băng lãnh hỏi: Dược Vạn Quy sao? Thanh âm Tiêu Viêm vừa dứt thì mấy tên tay sai phía sau xì xào nói: Dược Trần, ha ha, chẳng phải là cái tên vô dụng đã bị trục xuất ra khỏi tộc đấy sao? Chỉ là một lão già đã sắp xuống lỗ, thế mà lại không chịu an phận, muốn đến dược tộc chúng ta để rước lấy nhục nhã. Ha ha, đúng thế, Quy trưởng lão, với thân phận của ngài thì cần gì phải nói chuyện với tên phế vật này. Lão sư, mọi việc cứ để con lo, người chỉ cần đến chỗ ghi tộc phả để lưu lại tên tuổi gia phụ và gia mẫu của người là được rồi. Người nào đã bị trục xuất khỏi dược tộc thì sẽ không có tư cách lưu lại tên tuổi trong tộc phả. Dược Trần, người đừng nên si tâm vọng tưởng. Quy trưởng lão nói đúng, người được phép tham gia dược điển đã là ân huệ lớn nhất mà bổn tộc ban phát cho rồi. Quy trưởng lão, ngài hãy trực tiếp nói với trưởng lão viện trục xuất hai người này ra ngoài để khỏi phải làm bẩn mắt lão nhân gia ngài. Lời họ vừa dứt, Tiêu Viêm đột nhiên mắt đảo qua hỏi: Nói đủ rồi chứ? Dứt lời, một cự lực kinh người từ trên đỉnh đầu đột ngột ép xuống. Tiêu Viêm như tia chớp đã phóng tới tát cho bọn láo nháo kia vài phát. Lập tức, bọn chúng thổ huyết, thân thể văng ra xa, một tên bị bàn chân Tiêu Viêm đạp thẳng lên đầu kêu oai oái. Sư Vạn Quy kinh sợ, nghiêm nghị quát lớn: Tiêu Viêm, ngươi thật to gan, nơi này chính là dược tộc đấy. Tiếng quát chưa dứt, một tên thuộc hạ nói lời độc địa khác lại bị ăn vạ, thủ huyết. Chẳng mấy chốc, toàn bộ đám thuộc hạ Azure đều bị đánh bay ngược ra sau, nằm lăn lộn kêu rên thảm thiết. Sư Vạn Quy long sòng sọc tức giận quát: Thằng nhóc con, đừng tưởng có thiên phủ liên minh chống lưng thì dám gây chiến với dược tộc. Dứt lời, lão lập tức chỉ tay vung lệnh quát: Dược tộc thiết vệ, mau bắt hai tên này lại cho ta. Nói xong, hơn 10 nhân ảnh mặc hắc giáp cầm trường thương lập tức bay tới bao vây, đồng loạt đâm thẳng cây thương về phía Tiêu Viêm. Đáng tiếc, mũi thương chưa kịp chạm vào người, năng lượng cực kỳ kinh khủng từ trong cơ thể Tiêu Viêm bạo phát ra. Lập tức, hơn 10 thiết vệ bị trọng kích đánh văng ra xa. Thay thế, Sư Vạn Quy bộc phát khí tức kinh người quát: Hôm nay lão phu thực sự muốn nhìn xem ngươi dựa vào cái gì mà dâng oai tại dược tộc. Đối mặt với áp lực, Tiêu Viêm chỉ cười nhẹ, khí tức phô thiên cái địa đột ngột tuôn ra dữ dội, mạnh mẽ và kinh khủng hơn Dược Vạn Quy gấp 10 lần. Sau đó, Tiêu Viêm quát: Lần trước ta đã nói rồi, cái mạng của ngươi sẽ do ta lấy. Dứt lời, khí tức khủng bố của một ngũ tinh đấu thánh bùng nổ đẩy lùi Dược Vạn Quy, khiến lão cũng phải sợ hãi. Biến cố chấn động nhanh chóng làm kinh động đến các cường giả dược tộc, trên bầu trời liên tiếp vang lên những âm thanh xé gió lao về phía quảng trường. Từ trên không trung, một lão giả tóc đỏ xuất hiện, thanh âm vang lên hỏi: Vạn Quy trưởng lão, có chuyện gì xảy ra vậy? Các vị trưởng lão tới thật đúng lúc. Tiêu Viêm kia thật sự quá cản rỡ, dám ra tay độc ác với tộc nhân ở ngay tại địa bàn của bổn tộc. Tiêu Viêm, chính là Tiêu Viêm của Tiêu tộc đây sao? Hành động lần này của ngươi không khỏi có chút quá đáng rồi. Kính trọng người thì ngươi sẽ kính trọng lại. Sư Vạn Quy, có đôi khi lời nói không thể văng ra bừa bãi được đâu. Tiêu Viêm, ngươi còn muốn như thế nào nữa? Ngươi hãy nhận lỗi với lão sư của ta. Tiêu Viêm, việc này có lẽ Vạn Quy trưởng lão đã sai, thế nhưng ngươi cũng đã đả thương nhiều người như vậy, chúng ta dừng lại ở đây, được chứ? Nếu ngươi đã không muốn xin lỗi, vậy thì ta đành phải ra tay thôi. Dứt lời, thân hình Tiêu Viêm hóa thành một tia sáng, lao thẳng về phía Dư Vạn Quy. Khi đám trưởng lão gầm lên định nhúng tay can thiệp, một đạo quang mang màu hồng phấn đột ngột bạo xuất từ cơ thể Tiêu Viêm, hóa thành hỏa anh Tiểu Y huyền phao trên không trung. Tiểu Y há miệng phun ra ngọn hỏa diễm tịnh liên yêu hỏa, mang lực lượng hủy diệt cuồng bạo, bức lui toàn bộ các trưởng lão dược tộc trong sự kinh hoàng. Mượn khoảng trống đó, Tiêu Viêm như quỷ mị áp sát Dược Vạn Quy, lạnh lùng xuất ra một chỉ. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc, một âm thanh già nua vang dội khắp vùng trời. Một cụm hỏa vân cuồng bạo lao xuống từ đỉnh núi, hiển lộ ra một lão giả tóc đỏ có thực lực lục tinh đấu thánh, Vạn Hỏa trưởng lão. Vừa tới, Vạn Hỏa trưởng lão đã xuất ra chỉ phong lăng lệ vẫn hung hăng điểm tới. Để phối hợp, Sở Vạn Quy gầm lên, vận hành chiêu thức khô vinh trưởng, một bàn tay khô héo mang kình phong quỷ dị lao đến Tiêu Viêm. Tuy nhiên, ngay khi vừa va chạm, toàn bộ kình phong của lão lập tức tan rã. Một tiếng phanh vang lên, lòng bàn tay Dược Vạn Quy bị đâm thủng một lỗ, thân hình bị chấn bay lùi lại phía sau đến mấy trăm trượng. Nhục nhã, hai mắt Dược Vạn Quy đỏ sọc, lão gầm lên liều mạng, lao đến một đòn toàn lực công kích Tiêu Viêm. Thế nhưng đáng tiếc,
Tiêu Viêm vung tay, một bàn tay đã nhanh như chớp lao tới bóp chặt lấy cổ Dược Vạn Quy. Chứng kiến cảnh tượng đó, Vạn Hỏa trưởng lão đang lướt tới liền giận dữ gầm lên. Lão lập tức ngưng tụ hỏa hồng đấu khí thành một cây hỏa diễm trường mâu khổng lồ, dài trăm trượng, hung hăng phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Tiêu Viêm dậm mạnh chân xuống đất, dựng lên một cột nham thạch mấy trăm trượng đánh nát bấy cự mâu. Ngay khi cự mâu vỡ vụn, Vạn Hỏa trưởng lão đã áp sát và tung ra một chưởng mang theo dao động không gian đáng sợ lao đến. Thế nhưng Tiêu Viêm cũng mạnh mẽ ngạnh kháng cứng đối cứng. Cú va chạm kịch liệt sinh ra luồng kình phong vô hình, làm rạn nứt khắp quảng trường, đẩy lui cả Tiêu Viêm và Vạn Hỏa trưởng lão về sau 2 bước. Ngay sau thế cân bằng đó, Tiêu Viêm không thèm để ý đến xung quanh, bàn tay khẽ tăng lực bóp chặt lấy yết hầu Dược Vạn Quy. Trước ánh mắt run rẩy của toàn bộ đám đông có mặt tại quảng trường, Dược Vạn Quy chỉ còn biết giãy giụa hoảng sợ trong vô vọng. Thấy thế, vị trưởng lão tóc đỏ từ xa quát: "Tiêu Viêm, nơi này chính là Dược tộc. Lần này đến Dược tộc, ta cũng không muốn gây chuyện. Chỉ có điều, nếu có người dám khi dễ hai sư đồ chúng ta thì ta sẽ không để yên đâu." Ngay sau khi Tiêu Viêm dứt lời, Tiểu Y cũng khoanh tay đứng trên vai Tiêu Viêm. Cùng lúc đó, Hắc Ảnh Bắc Vương cũng xuất hiện chặn đứng lão giả tóc đỏ. Nhìn thấy đội hình hộ vệ khủng bố bên cạnh Tiêu Viêm, Vạn Hỏa trưởng lão ánh mắt khẽ co giật đầy kinh kỵ. Cuối cùng lão ta chỉ có thể lên tiếng nói: "Tiêu Viêm, hôm nay là ngày trọng đại của Dược tộc, nếu Dược Vạn Quy có chỗ nào đắc tội thì coi như là nể mặt mũi của Dược tộc ta mà tha cho hắn một lần, ngươi thấy thế nào?" Nghe vậy, mấy tên nhãi nhép phía sau đồng thanh hô lên phản đối, thế nhưng Vạn Hỏa trưởng lão chỉ nổi giận quát: "Im lặng, lão phu tự có chừng mực." Nói xong, lão nhìn về phía trước hỏi: "Tiêu Viêm, các ngươi tới Dược tộc cũng không phải chỉ muốn gây phiền phức cho Dược Vạn Quy thôi chứ?" Tiêu Viêm khẽ gật đầu, nhưng hắn không tự quyết mà quay sang nhìn Dược lão hỏi: "Lão sư?" Trước vô số ánh mắt đổ dồn về phía mình, Dược lão thông dong cười nhạt: "Vạn Hỏa trưởng lão đã tự mình ra mặt như vậy, nếu lại cứ cố chấp thì thành ra chúng ta không biết phân biệt nặng nhẹ rồi." Nghe được lời này, Tiêu Viêm mới hờ hững buông tay, tiện tay ném thẳng Dược Vạn Quy về phía đám trưởng lão Dược tộc, khiến bọn họ chật vật đỡ lấy. Làm xong, Tiêu Viêm lạnh lùng nói: "Lần này chúng ta đến Dược tộc là đại diện cho Thiên phủ Liên minh, lão sư của ta là minh chủ của liên minh, cũng không phải là đến với thân phận nào khác. Vì thế mong rằng những trưởng lão có địa vị cao quý ở trong tộc hãy giữ chừng mực. Thiên phủ Liên minh chúng ta tuy thành lập chưa lâu, nhưng cũng không cho phép người khác tùy ý khoa chân múa tay ở trước mặt đâu." Vạn Quy trưởng lão tính tình lỗ mãng, đôi lúc khó tránh khỏi việc ăn nói quá lời. Sau lần này, lão phu sẽ khiển trách hắn. Dứt lời lão quát: "Có thái độ bất kính khi tiếp đón khách nhân, sáng trước trục xuất ra khỏi Dược Sơn trong 10 năm, thiết vệ đâu, xả bọn chúng đi." Nói rồi lão cười hỏi: "Dược minh chủ, Tiêu Viêm tiểu hữu, không biết lão phu xử phạt như vậy có khiến hai vị vừa lòng hay không?" Vạn Hỏa trưởng lão trí công vô tư, Tiêu Viêm không phục. Nói rồi, Tiêu Viêm liền chấp quyền bày tỏ thành ý. Phía bên kia, Vạn Hỏa trưởng lão cũng đáp lại nói: "Hiện tại cũng không còn sớm nữa, mời đi theo lão phu tiến về phía trước để lấy chỗ nghỉ ngơi. Lần này đại hội, nếu Tiêu Viêm tiểu hữu có thể trổ hết tài năng ở dược điển thì e rằng danh hiệu đệ nhất luyện dược sư của đại lục sẽ phải đổi chủ rồi. Thuật luyện dược của ta đều học từ chỗ lão sư, thế nhưng ta cũng rất hiếu kỳ với những vị luyện dược tông sư cao cấp nhất trên đấu khí đại lục này, nếu có thể tranh tài cao thấp một phen thì thật sự là cầu còn không được. Nhất định sẽ có cơ hội đó đấy, chỉ cần thật sự có năng lực thì bất cứ ai cũng có thể tham gia dược điển." Nói rồi lão khẽ động thân hình, dẫn đầu đám trưởng lão bay vút về phía đỉnh núi. Nhìn theo bóng lưng họ, Tiêu Viêm nhếch mép cười rồi quay đầu nói với Dược lão: "Lão sư, chúng ta cũng đi quan sát sự chuẩn bị của cái gọi là luyện dược tông sư đỉnh cấp nhất trên đại lục xem sao." Dứt lời, hai thầy trò phóng người lên không, bám sát theo luồng ánh sáng của đám trưởng lão dược tộc phía xa. Đến đây thì hết tập 205, liệu rằng tập 206 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm thông tin chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.